Chị ơi em đưa chị ra ngoài chơi à. Chị ơi em đưa chị ra ngoài chơi à. Chị ơi chị học em nói chuyện làm gì. Chị ơi chị học em nói chuyện làm gì. Chị ơi đừng học em nói chuyện. Chị ơi đừng học em nói chuyện, cái lão Lục em thật sự phục. Anh ơi thật sự không phải em học anh nói chuyện anh ơi. Thật sự không phải em học anh nói chuyện anh ơi. Rốt cuộc ai đang học chúng ta nói chuyện. Rốt cuộc ai đang học chúng ta nói chuyện. Chị ơi hình như là robot này đang nói chuyện. Chị hình như là robot này đang nói chuyện he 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 he. Đây là máy đọc lại robot mà mẹ mua. Là quà sinh nhật bố mẹ mua.